We're all grown-ups here, and we don't live in the world of Care Bears. So we have to accept the fact that sometimes there are conflicts happening between people. So how can we resolve that without the arbitration of the almighty manager? Okay, let me ask one more thing about management. The role of the manager is also to help the people to be in harmony together. And as far as the advice process goes, there is a limitation. I can decide if I want to buy a new laptop, but I cannot decide if I want you to go out of my project, for instance, or maybe come earlier to work. So, and the person I'm talking to, I'm having a conflict with, doesn't have a boss. So how do we manage how do you prevent or resolve this kind of conflict without a manager? Thì khi mà mình có một cái tức là conflict, tức là mình có một cái vấn đề, hoặc là mình cảm thấy bản thân mình có một cái mâu thuẫn với một cái người nào đó trong team, hoặc là với một người nào đó ở những cái team khác khi mà mình có cơ hội mình cộng tác. Thế thì câu hỏi đặt ra là bây giờ mình phải làm sao? Thì khi mà mình không có manager thì cái vấn đề mà để mình giải quyết cái mâu thuẫn đó, bản thân mình phải là người tự giải quyết. Tuy nhiên khi mình thử đặt câu hỏi là khi có một cái manager ở đó để giải quyết cái mâu thuẫn đó thì nó có tốt hơn hay không, hay thực tế nó cũng không có tốt hơn. Thế thì đây là một câu hỏi cũng có, thì cũng khó để so sánh là khi có một manager thì nó tốt hơn, hay là khi mà không có manager để giải quyết cái mâu thuẫn thì nó tốt hơn. Nhưng mà nói chung là khi bạn ở Fission thì bạn giải quyết mâu thuẫn bằng cách là bạn sử dụng human to human connection, tức là bạn xem người đó không phải chỉ là một người làm chung công ty của mình, bạn xem người đó như là một cái người mình gọi là wholeness, tức là người đó là một cái người bằng xương bằng thịt. Người đó họ có những cái sở thích, họ có những cái điểm mạnh, họ cũng có những điểm yếu, họ là một con người, tức là họ là một con người. Thế thì bây giờ khi mình có một vấn đề một người nào đó, mình cần phải đặt mình vào trong cái hoàn cảnh của họ, cách suy nghĩ của họ, để mình hiểu được là tại sao họ hành động như vậy. Thì đôi khi để mà mình thật ra để nói là bây giờ mình đặt mình vào hoàn cảnh của họ rồi mình suy nghĩ như vậy, nhằm khi cũng khó lắm. Thì nhằm khi nó cũng rất là khó để mình thật sự mình có làm được chuyện đó. Thì bây giờ mình phải làm sao? Thì mình có thể, như mình đã nói rằng là cái vai trò của những người ảnh hưởng, tức là influencer, rất là quan trọng. Mình thật sự mình có thể kiểm tra được, ok, bạn đó bạn có influencer nào, mình có influencer nào, mình coi là trong influencer của mình và influencer của bạn có ai là ở chung trong hai cái list không. Thì mình đơn giản lắm, mình có thể mình đến gặp trực tiếp cái người influencer mà hai người có chung đó, mình hỏi. Mình chỉ cần hỏi là bạn kia bạn sao, bạn tốt không, bạn nghĩ cái gì, tại sao bạn lại hành động như vậy, vân vân, để mình hiểu trước. Tại vì khi mà mình có mâu thuẫn với một người nào đó, nhiều khi mình cứ nghĩ là tại người ta sai thôi, nhưng mà biết đâu sau khi mình nói chuyện với influencer mình nhận ra là mình cũng có cái phần sai trong đó. Vậy thì mình phải hiểu được là người ta nghĩ cái gì, người ta nghĩ gì về bản thân của mình, và bản thân mình cũng hiểu mình nghĩ gì về người ta, thì khi đó cái quá trình mà mình trao đổi với họ nó mới trở nên tốt hơn. Thế thì ở Fission, khi mà mình có một mâu thuẫn với một người thì bước đầu tiên là mình phải đến gặp người đó. Như đã trình bày thì mình nên nói chuyện với influencer mà hai người có chung một người đó để mình hiểu hơn, rồi mình đến gặp người đó và mình mới trình bày cái cảm xúc của mình. Mình như đã nói là mình rất quan trọng khi mình trình bày cảm xúc. Mình không nói rằng là tôi cảm thấy bạn rất là tệ, hay là tôi cảm thấy bạn rất là xấu xa chẳng hạn. Mình nên nói ra đúng chính xác cái hành động hoặc cái tình huống hoặc cái vấn đề nào mà mình cảm thấy rằng là hai người đang có mâu thuẫn với nhau, và mình mới bắt đầu mình open và sincere mình chia sẻ với bạn là bây giờ làm sao để mình giải quyết. Thì thông thường rằng là thật sự khi mình mở lòng được, khi mình đã nói chuyện với influencer mà hai người cùng chia sẻ và mình hiểu được bản thân người đó họ nghĩ cái gì, thì cái mâu thuẫn đó khi mình giải quyết nó nhanh lắm. Cũng có những trường hợp mình thật sự không giải quyết được, sau khi mình đã nói chuyện với cái influencer đó mình cũng không giải quyết được, rồi mình đến gặp bạn mình cũng không giải quyết được, mình vẫn nghĩ là bạn sai. Mình thật sự đôi khi có những thời điểm mình cảm thấy là thôi bây giờ để cho bạn này nghỉ luôn đi, mình fire bạn đi, bây giờ làm sao fire bạn đây, không có manager vậy thì ai là người sẽ bắt bạn nghỉ việc. Thế thì khi mà cái vấn đề thật sự mà nó nghiêm trọng đến mức đó thì như đã nói, mình vẫn có thể quay lại influencer. Tức là vai trò của influencer ở Fission là cái gì? Là cái người giúp cho bạn đưa ra những quyết định tốt nhất và hỗ trợ bạn để ra những quyết định khó khăn.
Thì khi bạn gặp cái vấn đề khó khăn đó, bạn hoàn toàn có thể quay lại cái influencer mà cái người họ vừa ảnh hưởng mình, họ vừa ảnh hưởng người đó, mà mình nhờ người đó giúp cho mình làm sao để mình giải quyết mâu thuẫn giữa hai người. Thì trong cái tình huống mà bây giờ influencer của mình nhảy vào rồi giải quyết cũng không được, thì bây giờ mình làm sao? Thì mình lại tiếp tục mình thử coi trong cái vòng tròn quan hệ của mình với bạn đó có những người nào là người chung hay không, có những người nào ảnh hưởng trực tiếp trong cái vấn đề này hay không. Mình lại tiếp tục mời thêm một người khác, rồi lại một người khác, rồi lại một người khác, cho đến khi nào mà thực sự vấn đề được giải quyết thì thôi. Thì anh Đức cũng như mọi người có thể hình dung được rằng là ok, ở Vision mà cái chuyện bạn hiểu được người đó họ có những influencer nào, bạn phải chọn influencer của mình, nó rất quan trọng, vì khi đó nó sẽ giúp cho bạn giải quyết rất là nhiều vấn đề mà đôi khi một mình bạn ở trong phòng bạn ngồi bạn suy nghĩ, bạn không có nghĩ ra được. Thì có thể đối với một số bạn cái chuyện mà mình mới vừa chia sẻ nó hơi mới, nhưng mà thật ra là ở những công ty, kể cả những công ty mà có cái process, có cái quy trình nó chuẩn rồi nó cũng là có step by step, rồi nó có hướng dẫn, nó có manager, nó có cấp trên, rồi nó có cấp trên của cấp trên, vân vân. Thì đa số những trường hợp mà khi có vấn đề trong team như vậy á thì người ta cũng giải quyết như vậy à. Thì mình có trao đổi với những anh chị làm ở những công ty khác, thậm chí là những công ty multinational, tức là những công ty đa quốc gia ở Việt Nam. Thì khi họ gặp một vấn đề với lại một người bạn đồng nghiệp thì cũng ít khi nào họ lên họ nói, họ mét sếp lắm. Tại vì khi mét sếp rồi á, cái quan hệ giữa hai người này sẽ đổ bể liền, hai người sẽ không còn tin tưởng nhau nữa. Thì cho dù giải quyết được tại thời điểm đó, về sau này cũng không làm việc được, nó rất là dở. Cho nên thường họ cũng sẽ là họ coi là bây giờ anh này anh có những cái người bạn nào trên công ty, rồi coi mình có người bạn nào trên công ty, mà giờ hai cái người bạn đó có cách nào mà bây giờ mình đi nói chuyện trước không, để mình hiểu cái vấn đề của cái anh này trước, rồi mình mới đi mình gặp anh này mình giải quyết, thì nó sẽ nhanh hơn. Chứ họ cũng chẳng có gọi là họ hy vọng họ đi mét sếp rồi hy vọng sếp sẽ giải quyết cho họ.